Hey yo, chào mừng mọi người đã quay trở lại kênh của MCBI. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về một cái quy trình mà mình đã có thể tạo được một con bot nhắc nhở ở trên Telegram nhá. Và mình nghĩ là đây nó sẽ là một cái con bot mà nó khá là basic, rất là phù hợp với những bạn nào mà mới tham gia và sử dụng NSN để có thể thiết kế ra những workflow kết hợp với cả AI. Ok, thì đầu tiên như các bạn có thể thấy này là con bot này nó sẽ báo cho mình vào lúc 3 giờ 1 phút mỗi ngày. Được chưa? 3 giờ 1 phút mỗi ngày. Nó sẽ thông báo cho mình là thông báo cho sếp này. Đấy, đây là những kịch bản mà sếp chưa hoàn thành. Và nó sẽ gửi cho mình đầu tiên là cái tên kịch bản ở đây đúng không ạ? Và nó hyperlink. Hyperlink ở đây là hyperlink cái gì ạ? Là cái link kịch bản. Đấy. Tiếp theo là cái drive upload, đúng chưa ạ? Drive upload là khi các bạn làm xong cái video các bạn upload lên drive chẳng hạn. Đó thì hàng ngày cứ đúng 3 giờ 1 phút là nó sẽ up lên cho mình. Nó sẽ up lên cho mình những kịch bản nào mà mình vẫn còn chưa hoàn thành. Ví dụ mình sẽ kiểm tra cái file đấy nhá. Cái file này nó sẽ là cái file tổng. Nó sẽ là cái file chứa toàn bộ những kịch bản mà mình hiện tại là mình chưa hoàn thành. Được chưa? Mình để là chưa tải lên đấy chẳng hạn này. Đó, cái này lỗi mình sẽ bỏ qua cái này nhá, xóa cái đi này. Đó, được chưa? Nó sẽ báo cho mình là những kịch bản này mình chưa tải lên, mình chưa hoàn thành những cái video này. Thì tất tần tật nó sẽ báo ở trong cái gọi là cái phòng chat này, được chưa? Cái tiếp theo nó sẽ là cái workflow, là mình sẽ cho nó nhận một cái tin nhắn từ Telegram. Đó, thì mình sẽ sử dụng ở trong cái phòng là cái phòng hỏi đáp này. Đấy. Mình sẽ hỏi nó là tôi còn bao nhiêu kịch bản chưa xong thể, được chưa? Thì nghĩa là ở cái phòng này là mình tự chủ động mình đặt câu hỏi cho cái workflow. Còn cái kia là nó sẽ tự động thông báo cho mình hàng ngày. Đó, bây giờ mình sẽ test thử cho các bạn xem nhá. Đầu tiên là mình sẽ test cái này trước đi. Mình sẽ test cái CD trigger này đi, được chưa? Mình test ở đây nhá. Đó, tiếp theo này mình bắt đầu ở đây này. Đấy, bây giờ thì cái con AI agent này đúng không ạ, nó sẽ đọc cái Google Sheet của mình. Đấy, nó sẽ đọc cái Google Sheet. Cái Google Sheet này là mình đã kết nối với cả N8N rồi. Đấy, nó sẽ đọc cái Google Sheet. Sau khi đọc xong đúng không, nó sẽ gửi tin nhắn về. Mình sẽ kiểm tra thử này. Đấy, thông báo ngày 8 tháng 4 cho sếp này, sếp có những kịch bản sau đây chưa hoàn thành, nhanh chóng hoàn thiện giúp em để cho editor chỉnh sửa. Được chưa? Thì nó rất là hay ở cái chỗ là thay vì trước đây là các bạn sẽ phải lên trên Google Sheet này, các bạn ngồi các bạn check xem là những cái bản nào mình chưa hoàn thành, thì bây giờ đúng không ạ, hàng ngày mình đã có một cái người trợ lý ngày nào cũng gọi là ngày nào cũng túc trực này, cũng đốc thúc mình làm video đi có kịch bản rồi. Đó, nó cũng là một cái rất là hay. Và cái cảm giác mà khi mà các bạn viết ra được một cái workflow như này, tuy là nó là một cái cực kỳ basic thôi nhá, nhưng thật sự là mình nghĩ là các bạn, nếu mà các bạn là những người mới, tại vì những cái ngày đầu mà mình tham gia mình sử dụng NSN thì mình nhận ra là nó quá là tuyệt vời. Tại vì vốn dĩ cái base của mình không bắt đầu từ một người biết coding hay là mình biết có quá nhiều kiến thức về LLM hay là gì cả. Mình là một người gọi là cực kỳ low code, thật sự là như thế. Nhưng mà mình gọi là có nhiều cái trải nghiệm đó, nên là cái kỹ năng của mình càng ngày càng nâng cao lên. Nên thật sự là những cái ngày đầu tiên ấy, khi mà mình trải nghiệm cái phần mềm như NSN hay là Make ấy, mình cảm thấy wow, mình viết được workflow thì nó rất là tuyệt vời. Và mình nghĩ các bạn cũng nên thử và trải nghiệm điều đó, được chưa? Đó, thì đây là ở cái cách thứ nhất, nó rất là nhanh trong một cái AI agent, nó tích hợp được với cả là model là Gemini. Và Gemini là dùng là hoàn toàn miễn phí, tại vì là cái API key nó được cấp free mà, đúng không ạ? Tiếp theo thì là mình có thêm cái tính năng tool, ở đây là tool mình sử dụng tool Google Sheet. Đấy, nó sẽ tự động vào trong Google Sheet, nó đọc những cái thông tin nào, những cái gọi là những cái video nào mà mình chưa tải lên, đúng không ạ? Nghĩa là mình chưa có kịch bản, mình có kịch bản rồi nhưng mình chưa hoàn thành, thì nó sẽ tự động nhận diện. Và khi mà nó nhận diện xong, đúng không ạ, nó nhận diện xong thì nó sẽ tổng hợp lại thông tin. Đấy, tổng hợp thông tin và báo lại cho Telegram của mình. Đấy, tất cả là setup chỉ trong vòng 3 nốt, được chưa? 3 nốt. Đấy, rất là đơn giản thôi. Đó, tiếp theo này là mình sẽ đến cái phần là test về cái việc là khi mà mình muốn chủ động hỏi AI agent nhá, thì mình sẽ bật ở đây đi. Đấy, mình sẽ bật ở đây. Rồi, mình sẽ tắt đi, mình sẽ bật ở đây. Đấy, được chưa? Nó đang đợi cái event này, đang đợi event này. Đó, thì bây giờ mình sẽ vào phần phòng hỏi đáp nhá. Lười quá, cho tôi biết tôi còn bao nhiêu kịch bản chưa hoàn thành. Đấy, đúng không ạ?
Mình sẽ đợi một xíu, nó đang nhận diện này. Đấy, nó nhận tin nhắn này. Và nó sẽ dịch, nó sẽ kiểm tra đây xem là gì ạ, mình có hỏi về kịch bản hay không. Nếu mà mình không hỏi về kịch bản thì nó sẽ bỏ qua, nó sẽ không trả lời. Và nó có thể là mình khi mà mình có thể thêm một cái nốt đấy nữa là như kiểu là nó sẽ trả lời mình thôi chứ nó không nói liên quan gì đến kịch bản chẳng hạn. Đấy, được chưa? Đó thì nó đã xong rồi ở đây đúng không ạ? Đấy, nó đã gửi cho mình y hệt như cái kia. Đấy, đây là những kịch bản mà anh chưa quay lại, được chưa? Đấy, từng kịch bản 11 kịch bản. Đấy, kiểm tra file đây đúng không ạ? Xem nào, từ 2 cho đến 12 đúng không ạ? Và bỏ đi cái dòng đầu tiên thì đúng là 11 kịch bản thôi. Đó, thì đây là một cái workflow mà mình nghĩ là thực sự là nó rất là dễ dàng để các bạn có thể gọi là bắt đầu vào làm luôn và thử nghiệm luôn ở trên N8N. Hiểu chưa? Ok, thì bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau bắt đầu vào làm nhé. Trước khi bắt đầu thì mình cũng muốn giới thiệu với các bạn về một cái cộng đồng có tên là AI Automation Club. Đây là một cái cộng đồng mình tạo ra để có thể dành cho những bạn nào yêu thích về AI này, về automation này, hay về workflow automation, hoặc các bạn đang có nhu cầu liên quan đến kiếm tiền trên mạng với AI hay là làm affiliate marketing với AI thì bạn hãy tham gia cái nhóm này. Trong cái nhóm này thì mình chia sẻ rất là nhiều những cái thông tin liên quan đến AI về workflow automation, cũng như mình có chia sẻ rất là nhiều những cái khóa học ở trên này mà do chính tay mình tạo ra. Đó. Ngoài ra này, những cái file template gọi là phức tạp hoặc là mình hay chia sẻ trên YouTube ấy thì thường thường mình sẽ chia sẻ hết toàn bộ ở trên cái cộng đồng này, đó, ở trong cái phần khóa học, và các bạn để dễ dàng thấy được ở phần tài nguyên và template, được chưa? Đó, ở trong này như kiểu là tự động đong 1000 sản phẩm này, hay hệ thống viết script một chạm này, upload media nền tảng, tất tần tật mình đều up ở trên khóa học này. Và tất nhiên trong tương lai thì mình sẽ còn cần được rất là nhiều những cái workflow nó phức tạp ở trong cái cộng đồng AI Automation Club này. Hơn nữa, trong cái cộng đồng này các bạn sẽ còn có những cái trợ lý AI như là AI Automation Club AI này, hay là Cloudy AI, ChatGPT, DeepSeek. Thì đây là một cái nền tảng, nó không chỉ là một cái cộng đồng dành cho các bạn, mà đây nó sẽ là một sân chơi kết hợp với AI rất là nhiều. Và mình rất là mong chờ sẽ được gặp mặt các bạn ở trong cộng đồng này. Ok, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau bắt đầu nhá. Đầu tiên các bạn tạo cho mình cái workflow này, được chưa? Bây giờ đây, đúng không ạ? Chúng ta sẽ cùng tạo ra một cái trigger. Một cái trigger thì mình sẽ muốn là nó sẽ báo cho mình vào khoảng độ 8 giờ sáng, được chưa? 8 giờ sáng, 8 AM cho 9 giờ sáng hàng ngày đi. Đấy. Đây between trigger là một đây, được chưa? Đấy, số lượng mỗi một ngày nó sẽ báo cho mình một lần thôi, vào 9 giờ sáng. Tiếp theo ở đây, đúng không ạ? Mình sẽ thêm một cái AI agent. Đấy, một cái AI agent. Đó, đầu tiên là mình sẽ cần thêm cho nó cái model nhá. Model thì ở đây mình sẽ chọn là Google Gemini Chat Model, tại vì nó được dùng hoàn toàn miễn phí đấy chứ ạ. Thì để lấy được cái API của cái credential của Gemini ấy, thì đầu tiên các bạn chọn phần Create New Credential nhá. Ở đây là lấy API key này. Các bạn chọn phần là Get API key. Đấy. Và Create API key. Sau đấy là các bạn chọn cái Cloud Project. Thì cái Cloud Project này nó sẽ liên quan việc là lúc mà các bạn làm cái xác thực credential của Google ấy, thì các bạn để xem cái video ở trên này. Mình đã làm ra một cái video để hướng dẫn các bạn làm nào để xác thực credential Google rồi. Đó, hoặc là các bạn có thể xem về cái N8N tutorial của mình ở trên YouTube, một cái playlist cũng có đầy đủ tất cả những cái thông tin mà các bạn cần. Đó. Ok, thì các bạn lấy cái API key, xong rồi các bạn paste vào đây chẳng hạn. Đấy, các bạn paste vào đây chẳng hạn. Nhưng mình đã có rồi thì mình sẽ không cần nữa, được chưa? Ở đây thì mình sẽ có rất là nhiều những cái model khác nhau, thì mình sẽ lựa chọn một cái model, mình nghĩ là mình chọn cái 2.0 Flash Experiment này đi. Đây, chọn cái này. Ok chưa? Tiếp theo ở đây này là mình sẽ gọi là gì ạ? Thêm cái mình sẽ đầu cái connected chat trigger node này, thì bây giờ trước đấy nó sẽ không có cái chat trigger node mà mình sẽ thêm là vào phần define below, được chưa? Bây giờ mình sẽ add cái option, mình sẽ thêm một cái gọi là một cái prompt system ở đây. Đấy, một cái prompt system ở đây thì mình sẽ lấy cái prompt mẫu của mình, đúng không ạ? Xem nào, mình sẽ lấy cái prompt mẫu của mình. Thì bây giờ là mình sẽ thôi bỏ qua đi thì mình cũng hoàn thiện. Thì mình sẽ nhập cái prompt như này, được chưa? Đấy, mình nhập cái prompt như này. Đấy, bạn sẽ là một cái trợ lý tự động. Nhiệm vụ của bạn là đọc dữ liệu từ Google Sheet có chứa những thông tin về tình trạng của video, xác định các hàng có cột có tình trạng là video là chưa tải lên. Và với mỗi cái hàng như đấy thì các bạn sẽ trích xuất cái caption video mới này, link Google Doc này và link Google Drive tương ứng. Thì đây, đúng không ạ?
những cái video nào có tình trạng video chưa tải lên này thì trích xuất cái gì ạ, cái caption video mới này, cái link Google Doc này, link Google Drive này đó, và nó sẽ xuất cho mình cái kết quả dạng định dạng sau cho mỗi dòng, thì nó sẽ là caption video mới này, link Google Sheet, link Google Doc này, và Drive upload, link Google Drive. Thì cái lý do mà mình bảo nó là upload cái dạng như thế, tại vì là để hyperlink ở trên Telegram, đúng không ạ? Đấy, như này thì các bạn sẽ cần phải trình bày theo cái dạng là ngoặc vuông, đấy, text ngoặc vuông rồi ngoặc tròn đó, thì cái link trong ngoặc tròn nó sẽ thành một cái hyperlink. Đấy, được chưa? Cái này thì mình có hỏi ChatGPT thôi, tại vì ban đầu mình cũng không rõ lắm. Ghi nhớ này, chỉ lấy các dòng của chưa tải lên này, không thêm nội dung thừa dư ngoài các định dạng yêu cầu. Đó, rất là đơn giản, một cái câu prompt mà mình nghĩ là nó đủ vừa để khái quát. Còn thật sự ví dụ trong trường hợp ấy mà nó vẫn thỉnh thoảng hay bị lỗi thì các bạn có thể là sửa cái câu prompt thành tiếng Anh. Mình làm video thì mình làm tiếng Việt để cho các bạn dễ hiểu, còn thường mình thật sự là mình nhiều khi mình cũng hay sử dụng tiếng Anh cho những workflow nó phức tạp, tại vì mình nghĩ là AI agent nó nhận tiếng Anh cảm giác thôi nhá, là nó tốt hơn tiếng Việt rất là nhiều. Không hiểu như nào nhưng mà mình thấy nó tốt hơn tiếng Việt rất là nhiều. Mình thấy thế. Được chưa? Ok. Tiếp theo là mình sẽ thêm một cái tool ở đây, được chưa? Trước đấy đi, đoạn mình sẽ yêu cầu nó là require specific output format. Để làm gì thì nữa mình sẽ giải thích. Ở đây thì sẽ có phần là cái phần tool output, được chưa? Tool output ở đây thì mình sẽ thêm cái tool là Google Sheet. Google Sheet tool. Đấy, đầu tiên là mình sẽ chọn, đúng không ạ? Mình sẽ cần nó đọc, thì ở đây sẽ chọn cái operation là get row. Đấy. Get row, đúng không ạ? Nếu các bạn muốn nó tạo thì các bạn sẽ chọn là create, nhưng mà mình muốn là nó đọc những cái dòng ở trong Google Sheet. Đấy. Mình sẽ chọn cái file Google Sheet thôi, là insert TikTok này. Các bạn tích vào đây để kiểm tra nhé. Tích vào đây kiểm tra đúng rồi, đúng không ạ? Các bạn chọn vào cái phần Sheet thì các bạn chọn là phần nhận thông tin, được chưa? Nhận thông tin. Ok chưa? Thật ra nhé, nếu mà các bạn cũng có thể chỉnh cái phần filter ở đây. Các chỉnh cái filter ở đây, các bạn có thể lựa chọn những cái dòng nào mà nó có cái phần là gì ạ? Tình trạng tải video, rồi các bạn thêm vào đây. Đấy, thêm cái value vào đây là chưa tải lên chẳng hạn. Đấy. Được chưa? Rồi các bạn thay đổi cái prompt cũng được. Đó, nhưng mà mình ở đây là mình giải thích cho các bạn là trong trường hợp mà các bạn đọc những cái dữ liệu nó khác, nó cũng không phải là dạng video này, nó cần nhiều cái kiến thức hơn, thì các bạn sẽ cần phải cung cấp cho con AI agent này nó đủ thông tin, đủ dữ liệu để nó có thể hiểu được. Đó. Được chưa? Tiếp theo là ở cái phần này mình sẽ có thêm một cái phần là structure output pressure. Tại vì mình ở trong này ấy, là mình đã có yêu cầu nó ra một cái định dạng format là caption video mới rồi, nhưng mà thật sự ấy, là đôi khi ChatGPT, đúng không ạ, hoặc là Gemini, hoặc là Perplexity, hay là một vài những công cụ AI khác, nó thi thoảng nhá là nó vẫn trả lại một cái kết quả nó không hoàn toàn chính xác đâu, được chưa? Nó không hoàn toàn chính xác, thành ra là nó sẽ bị lỗi này lỗi kia một tí ở cái phần JSON đầu ra ấy. Nên là mình nhất thiết là mình phải cho thêm một cái structure output này, thì khi mà các bạn yêu cầu nó ra một cái structure output, đúng không ạ, thì nó sẽ ra đúng như thế. Đây thì mình có một cái structure output như thế này. Đó, mình cho nó mẫu một cái format. Đấy, một cái format ở đây thì nó sẽ ra, nó sẽ bao gồm là tên kịch bản này, tên kịch bản này, link Google Doc này, link video này. Đó thì nó là một cái một cái example này, generate from JSON example, thì AI nó sẽ tự động học theo cái example này và nó sẽ trả cho mình một cái kết quả chính xác nhất dựa trên cái JSON này, được chưa? Hầu hết là mình thấy là nó làm tỷ lệ nó giống tương đối đến khoảng độ 90-95%, còn nếu mà nó không đúng ấy, thì nó sẽ lỗi luôn, được chưa? Đó. Bây giờ này là các bạn sẽ cần một cái nốt nữa, đúng không ạ? Một cái nốt Telegram. Và để các bạn có thể tạo được một cái structure output này nhá, thì các bạn có thể vào ChatGPT và yêu cầu nó tạo cho mình một cái structure output pressure. Đấy, để nó đầu ra được một kết quả như nào thì các bạn có một cái kết quả đấy. Thì các bạn bảo nó làm cho mình số lượng bao nhiêu thôi, thì nó sẽ nhân cho bạn lên, được chưa? Nên là mình sẽ làm một cái nốt là nốt Telegram để mình gửi tin nhắn, được chưa? Mình gửi cái tin nhắn về cho con bot của mình, send a text message, được chưa?
Vậy thì bây giờ làm nào lấy được cái message ID nhỉ, đúng không ạ? Đây thì mình sẽ làm nào. Cũng có rất là nhiều cách, nhưng thường mình sẽ sử dụng cách này. Mình sẽ sử dụng cách này là mình sẽ cho nó nhận trước đã. Mình sẽ cho một cái trigger Telegram này, đúng không ạ? Mình kiểm tra cho nó nhanh. Đấy, trigger này mình sẽ lấy là gì ạ? On message. Được chưa? On message thì mình sẽ ấn phần test step trước đã. Từ từ mình sẽ cho nó là resolve outstanding before you active it, đúng không ạ? Mình sẽ bỏ qua cái này trước đi, mình xóa cái này đi đã, đúng không ạ? Mình sẽ test cái workflow này đi. Đấy, bây giờ mình sẽ nhắn tin thử vào cái phòng gọi là gì ạ? Bọn nhắc nhở đi, alo, được chưa? Đó, thì nó ngay lập tức là nó nhận luôn được cái tin nhắn, đúng không ạ? Thì ở trong này này nó sẽ có cho mình những cái thông tin như kiểu là chat ID. Đấy, chat ID này, được chưa? Chat ID. Thứ hai sẽ là gì ạ? Thread ID. Chúng ta kiểm tra xem có phần Thread ID không nhá. Đây, Message Thread ID. Nếu mà ví dụ các bạn nhắn trực tiếp cho con bot, nếu mà các bạn nhắn trực tiếp cho con bot ấy, nó là MCBA agent chẳng hạn, đúng không ạ? Nếu mà các bạn nhắn trực tiếp cho con bot MCBA bot agent này thì các bạn chỉ cần dừng lại ở cái gì ạ? ID, chat ID này thôi, được chưa? Đây. Còn nếu mà ví dụ các bạn cho con bot của mình vào trong một cái group như thế này, được chưa? Và các bạn có một cái topic riêng biệt, đấy, như cái này chẳng hạn, thì các bạn sẽ cần phải lấy gì ạ? Các bạn sẽ cần phải lấy cái thread ID của nó, như ở đây là 173, đúng không ạ? 173, ok, nhớ là 173 nhá. Ok, bỏ qua phần này đi. Mình sẽ để cho Telegram này, mình sẽ để cho nó là send message này, send message này. Bây giờ này, chat ID này, mình sẽ nhập cái này, được chưa? Add field. Các bạn chọn cho mình phần append attribution nhá. Các bạn tắt đi để nó không hiện lên cái quảng cáo về NN. Tiếp theo này, các bạn chọn vào phần là gì ạ? Message thread ID, đúng không ạ? Thì các bạn phải điền đúng. Nếu các bạn không điền đúng ấy thì nó sẽ không gửi về đúng cái topic đâu, được chưa? Đó, phần text này nhá, thì bây giờ mình sẽ phải gì ạ? Deactive vào đi đã, được chưa? Mình sẽ phải test trước đã. Mình sẽ test đi. Cái này trước nhá. Đó, mình sẽ test này. Đó. Nó đọc Google Sheet đầu tiên nhá. Đấy, xong rồi sẽ cho vào Gemini nó xử lý dữ liệu. Nó xử lý dữ liệu xong, được chưa? Đấy, mình sẽ kiểm tra kết quả đầu ra nhá. Sẽ là như này, được chưa? 7 công cụ AI nên thử. Đó, rất là mượt rồi. Bây giờ mình bật lại cái workflow này. Đấy, bây giờ mình sẽ kéo, được chưa? Mình sẽ kéo thì mình thêm sẵn một cái dòng text như ở đây. Đây. Đây, mình sẽ để thông báo như này chẳng hạn. Expression này, để thông báo như này. Đấy. Đầu tiên là mình thông báo cái ngày hôm nay, đúng không ạ? Thì mình sẽ thêm một cái là now.format. Đấy, đi. Thì như bình thường ấy, các bạn muốn biết cái ngày giờ hôm đấy thì các bạn sẽ thêm một cái JSON như này. Đầu tiên là các bạn sọc nhé. Đấy, từ từ ngược các bạn. Đấy, như này đúng không ạ? Rồi các bạn thêm một cái JSON, một cái ký hiệu hình đồng tiền này, now, thì nó sẽ thêm được cái thời gian cho các bạn, được chưa? Như là thời gian nó sẽ đây là date time này, nhìn nó rất là loằng ngoằng, đúng không? Rất là loằng ngoằng. Thì mình sẽ format nó lại. Mình format nó lại thì cái này thật ra các bạn sẽ cần phải một vài những kiến thức liên quan đến JSON chẳng hạn. Format. Đấy, thêm ở đây thì mình sẽ, ví dụ mình sẽ là year đi, được chưa? Mình sẽ cho nó là year cái thiểu R. Đấy. Format MT. Thêm cái này quên mất. Đây. Đây. Đó. Thì nó sẽ là 2025 chẳng hạn. Thì đây là mình là đây month year thì nó sẽ là mùng 8 tháng 4 2025. Đó. Hoặc thật ra thì muốn đơn giản hơn nhá, thì các bạn cứ ném vào trong ChatGPT hay là Cloudy, nó cũng sẽ hỗ trợ các bạn cái phần này rất là nhanh thôi. Đó, thật sự. Tiếp theo là nó sẽ báo là sếp có những kịch bản chưa hoàn thành, nhanh chóng hoàn thiện giúp em nhé. Thì ban đầu mình cũng có ý định là mình tạo bằng AI để bảo nó tạo cái lời nhắc luôn, nhưng mình nghĩ là ra thì cái đấy nó cũng cần thiết, mà nó còn tốn cả gọi là tốn cả token nữa. Nhưng thật ra mình dùng Gemini cũng tốn, nhưng mà mình muốn là thôi cho nó nhanh, cho nó formal một tí, được chưa? Thông tin này mình tạo bằng AI rồi thì cái phần nhắc nhở này mình muốn nó nghiêm chỉnh, nó theo cái format nhất định hàng ngày,
Đấy. Tiếp theo ở đây là mình sẽ có một cái là mình sẽ copy, mình sẽ kéo cái này sang đây này. Đấy, nó sẽ là cái này, ban đầu nó sẽ là cái này, được chưa? Nhưng mà ví dụ như các bạn thấy nhá, nhưng mà mình xóa cái trên này đi đúng không ạ? Thì cái format ban đầu nhìn nó sẽ rất là cồng kềnh, được chưa? Nó sẽ rất là cồng kềnh. Thế mình đã format nó theo cái dạng này. Đấy, mình sẽ format map item index. Đấy, thì nó sẽ cách dòng ra này và nó sẽ thêm thứ tự từ 1 cho đến 11 hoặc là 12, 13 gì đấy. Được chưa? Và mình thêm một cái cách dòng. Đấy, thêm những cách dòng để làm sao cho cái gọi là trình bày ở trên Telegram nó gửi sang nhìn cho nó đẹp. Thật sự chứ bây giờ mà nhìn nó kiểu nhìn nó như thế này thì các bạn, mình nghĩ là các bạn có muốn xem không ạ? Đúng không ạ? Như này thì chả biết được đâu với đâu cả. Đây mình sẽ thử các bạn xem nhé. Nhìn là biết này. Đây. Đây. Nhìn như này thì làm sao mà biết được bản nào kịch bản nào. Mình nhìn mình còn lú chứ các bạn thì nói chung là nó không được đẹp, đúng không ạ? Nên là mình đã yêu cầu nó đây gửi cái dạng Legend như này. Đấy, nó vẫn lấy trên cái thông tin cũ thôi, nhưng mà biết một chút về Legend thì làm cái này nó sẽ dễ rất là nhiều. Đó. Đó, thì đây nó là xong cái bước đầu tiên đúng không ạ? Đây mình gửi lại này, gửi lại. Đấy. Các bạn lấy cái workflow này về các bạn chế cháo nào thì đấy là việc các bạn, mình nghĩ là nó cũng rất là đơn giản. Đó, tí nữa thì mình cũng sẽ để một cái đường link ở bên dưới để các bạn có thể lấy được cái workflow này một cách hoàn toàn miễn phí, được chưa? Đó. Tiếp theo là mình sẽ đến cái thứ hai đi, được chưa? Cái workflow thứ hai. Đấy. Workflow này thì như các bạn đã biết là mình sẽ tự động chủ động hỏi cả Telegram, được chưa? Hỏi Telegram để có thể hỏi được kịch bản của mình là mình còn bao nhiêu kịch bản này. Đấy, ví dụ bây giờ mình sẽ thêm một cái biến là trigger Telegram như vừa nãy mình đã dùng đúng không ạ? Rồi mình lại ấn test step này. Đấy, bây giờ mình vào cái phòng là gì ạ? Phòng hỏi đáp. Đấy. Hỏi đáp bây giờ mình sẽ thử một tin nhắn đi. Tôi xin chào đây, được chưa? Xin chào. Đấy. Ở đây phần xin chào này, đúng không ạ? Thì mình sẽ nhận được cái thread ID của nó này với cả cái chat ID này, bỏ qua phần này đi. Tiếp theo là mình sẽ ở đây thì các bạn có rất là nhiều cách khác nhau nhá. Mình sẽ muốn phân loại nó xem là liệu đây có phải là một cái câu hỏi liên quan đến kịch bản hay không, thì mình sẽ sử dụng cái OpenAI này, text classifier, được chưa? Mình sẽ sử dụng cái text classifier. Thì ở đây nhá là mình sẽ cho cái input vào, đúng không ạ? Mình sẽ tìm cái câu trả lời xem nào, cái câu hỏi của mình đâu rồi. Ở đây xem nào, nó sẽ là xin chào, cái phần text sẽ xin chào đúng không ạ? Đấy. Ở đây thì mình sẽ hỏi nó một cái câu hỏi xem nào. Category sẽ là đúng đi. Dạ, đúng. Đấy. Hỏi về kịch bản, không nhắc đến kịch bản chẳng hạn. Sai. Và mình nghĩ là mình sẽ cùng một cái câu prompt như này đi cho nó hợp lý hơn. Đây, được chưa? Nếu Trung Dung có hỏi về kịch bản hay hoàn thành chưa thì là đúng. Đấy. Thì mình sẽ kéo cái model ở đây thì mình sẽ sử dụng model Gemini luôn. Thì mình sẽ test thử xem nhá. Đó, đúng. Được chưa? Nghĩa là gì ạ? Nó nhắc đến kịch bản không? Hỏi về kịch bản thì mình ở đây mình câu hỏi là nội dung xin chào. Cái này sai à? Phải bảo là sai chứ nhỉ? Nó lại báo đúng là sao ta? Hỏi về kịch bản, không nhắc đến các câu hỏi liên quan đến kịch bản. Đó. Bây giờ mình sẽ test thử này. Vẫn là đúng. Thử sửa lại câu này đi. Mình để không nghe thôi. Test thử xem. Đó, sai. Được chưa? Đó. Tiếp theo này thì mình sẽ thử lại một lần nữa. Test step đi. Là tôi còn bao nhiêu kịch bản chưa hoàn thành. Đấy, mình sẽ ấn phần là gì ạ? Mình cứ gửi trước đi. Ở đây nó vẫn tự nhận thôi. Đó, được chưa? Mình sẽ test này. Bây giờ nó là đúng rồi đúng không ạ? Thì mình sẽ tiếp tục này, cho nó vào con AI agent thì mình copy nguyên cái này. Đã copy nguyên này thôi. Đúng không ạ? Cái quy trình nó cũng gần như là thế thôi.
thay mỗi cái là gì ạ? Bây giờ nó là cái trigger thì bây giờ là các bạn nhận cái thông tin này trước. Đấy, các bạn kéo đúng sai vào đây. Đấy, được chưa? Bạn một chữ tự động này mình sẽ thử nhá, mình thử đây luôn. Xem như nào nhá. Đấy. Feed require format này. To continue change on root. Thử lại đi. Lại giữ ta. Xóa cái đi này, cho cái lên đây này, không nhất thiết là phải đây, các bạn có thể kéo được hai cái cùng một luôn nhá. Đây, để thử xem này. Đó. Đấy, chắc là nó bị lỗi một cái gì đấy ở cái phần update lên thôi. Đó, mình sẽ test này. Được chưa? Báo về ở đây này, bọn nhắc nhở này. Đó. Ví dụ trong cái trường hợp mà nó báo là gì ạ? Mình cái câu hỏi đây nó không liên quan đến kịch bản thì mình sẽ cho thêm một cái AI agent đi, cho thêm một cái AI agent đi. Mình vẫn sử cái chat model này, mình kéo lên trên cái model này. Được chưa? Các bạn có thể sử dụng gì ạ? Một cái model cho nhiều AI agent. Đó, thay vì các bạn phải tạo thêm từng cái một cho từng cái này thì các bạn có thể dùng chung một cái model luôn. Đó. Ở đây thì mình sẽ có một câu hỏi sẽ bỏ qua đúng không ạ? Thay vì đấy đúng không? Mình sẽ chào bạn, tôi buồn quá chẳng hạn đi. Được chưa? Mình sẽ test thử cho các bạn xem nhé. Đó, sẽ test thử đây. Nó sẽ là sai đúng không ạ? Nó sẽ là sai. Ở đây chưa chạy à? Đây, nó là sai đúng không ạ? Mình sẽ cho chạy vào đây. Đấy, ở đây thì mình sẽ cho nó nhập cái input vào. Chào bạn, tôi buồn quá chẳng hạn. Đấy. Đây, system message thì mình sẽ để là you are helpful assistant thôi, để nó trả lời mình tự động thôi. Đấy, thì mình cũng kéo về đây. Đấy, bây mình sẽ thử xem nhá. Mình cho em, mình sẽ thử xem nó như thế nào, có được không? Được nhá. Đó, được chưa? Đấy. Thì ở đây này, mình muốn thay đổi cái câu khác đi. Cái câu này nó ấy quá. Đây. Mình sẽ lấy những cái thông tin, được chưa? Đây. Thế này thôi. Đây, thử step này. Mình sẽ kiểm tra nhá. Đó. Chào bạn, nó rất tiếc khi bạn nói bạn điều này này, đúng không? Thật không vui chút nào. Thì bây giờ là mình sẽ thử test cho các bạn xem này, ấn save này. Ok, bây giờ chúng ta sẽ test nhá. Đây, mình đã bật cái active cái workflow lên thôi. Mình sẽ ấn save một lần này. Mình sẽ test đi, được chưa? Mình sẽ test thử này. Hôm nay trời đẹp ghê. Đó, đúng vậy, hôm nay thấy rất đẹp này. Mình sẽ bỏ qua, mình sẽ kệ nó đi nhá. Mình sẽ bảo là tôi còn bao nhiêu kịch bản. Thì cái execution này nó sẽ bắt đầu chạy. Bây giờ nó sẽ chạy cái execution này. Đấy, bắt đầu sẽ kiểm tra. Đấy, nó sẽ báo cho mình. Đây, nó chạy cái execution 7 giây. Đấy, đợi một tí đúng không ạ? Nó sẽ gửi về cho mình cái thông tin. Bây giờ ở đây này, nó sẽ gửi về cho mình. Ở đây mình sẽ thay đổi. Đây. Nó đang báo nhầm con bot đúng không ạ? Con bot ở đây mình bị nhầm thì mình sẽ lấy không cái message thread ID này. Nó là ở trên này, là ở trong cái con bot nhắc nhở hàng ngày ấy. Còn ở đây mình thay đổi cái message thread ID, mình sẽ thay bằng cái này, được chưa? Sẽ thay bằng cái thread ID này. Đấy. Đó, để test lại. Đó, phòng hỏi đáp này, được chưa? Đấy. Ngoài ra này, tại vì là mình để nó ở trong group, đúng không ạ? Mình để nó ở trong cái group. Mình sợ là ví dụ như mà mình nhắn ở ngoài ấy, khi mà có bất cứ một cái tin nhắn nào từ Telegram trigger đến thì mình sẽ thêm một cái là if. Đấy, một cái câu điều kiện, được chưa? Một câu điều kiện thì mình sẽ để cho nó ở đây này. Ví dụ đầu tiên là cái phần chat ID ở đây, nó sẽ bắt buộc phải bằng cái
1002.998 này. Ở đây mình sẽ chọn cái là number equal to, được chưa? Equal to. Đấy. Tiếp theo ở đây mình sẽ thêm một cái điều kiện condition. Đấy. Là mình sẽ cho cái message thread ID này luôn luôn bằng 4, được chưa? Number này equal to. Đấy. Mình sẽ test. Đó, thì trong cái điều kiện là gì ạ? Nếu mình nhấn tới đây, đúng không ạ? Mà nếu mà nó có cái chat ID với cả cái message thread ID là như thế này thì nó là điều kiện nó là true, được chưa? Còn trong trường hợp, đúng không ạ, cái điều kiện này nó là false. Đấy, nó là false. Thì sao, đúng không ạ? Nếu mà nó là false, ví dụ như kiểu là bây giờ mình sẽ thử nhá. Mình sẽ nhấn nữa, mình sẽ ấn từng cái trigger đây, đúng không ạ? Deactive workflow trước. Khi mà các bạn nhắm ra trên Telegram thì các bạn phải deactive workflow trước, các bạn mới test được. Mình sẽ test cho các bạn ở cái phần if này đi. Để bỏ tắt này đi này. Test ở đây. Đấy, sẽ nhấn một cái tin ở trong cái phòng general này đi, được chưa? Đó, thiếu nhận và nó nhận diện được là cái chat ID này và cái message thread ID này nó không có ở đây, được chưa? Thì nó sẽ báo là false. Ví dụ bây giờ mình sẽ thử trong một cái phòng khác đi. Mình sẽ thử ở trong một cái phòng bot nhắc nhở đi, chẳng hạn. Đó, thì nó sẽ cũng báo là false, được chưa? Tại vì sao? Tại vì là cái thread ID đây nó là 173 chứ nó không phải là 4. Tuy là trong cùng một phòng nó cùng một cái ID chat rồi, đã chuẩn rồi, nhưng vì cái message thread ID nó là 173 không phải là 4 nên là nó mới không bắt được. Đó, thì đây nó là một cái workflow automation, gọi là một cái con bot nhắc nhở cơ bản ở trên NSN. Và mình nghĩ là video này sẽ hữu ích cho rất là nhiều những cái bạn nào mới bắt đầu. Và mình nghĩ rằng là các bạn có thể trải nghiệm thử cái workflow này. Mình sẽ để thông tin ở bên dưới phần mô tả để cho các bạn có thể dễ dàng lấy cái workflow này hoàn toàn là miễn phí, được chưa? Ok. Ngoài ra về cái cộng đồng mà mình có giới thiệu với các bạn ở giữa video ấy thì mình hiện tại là mình đang còn 25 slot cuối cùng dành cho 50 bạn đầu tiên tham gia vào AI Automation Club với giá là 369k. Đó, thì sau này kể cả khi mà gọi là cái cộng đồng này tăng giá thì cái giá mà các bạn đăng ký dành cho 50 bạn đầu tiên nó vẫn sẽ luôn luôn không thay đổi, được chưa? Luôn luôn không thay đổi, nên là các bạn tranh thủ luôn nhá. Ok. Ngoài ra nếu các bạn quan tâm đến workflow automation hay là AI hay bất cứ cái gì liên quan đến AI thì các bạn phải comment xuống bên dưới cho mình biết. Nếu các bạn thấy hay thì đừng quên cho mình một like và một subscribe nhá. Ok. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.